Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, liệu một cuộc hôn nhân từng có quan hệ ngoài hôn nhân có thể hạnh phúc được không? Ngày xưa xe cộ chậm chạp, cả đời chỉ có đủ thời gian để yêu một người. Bây giờ hãy lắc nó một cách ngẫu nhiên và trượt nó để tạo ra tia lửa. Hôn nhân trở nên mong manh, nhất là khi sự phản bội dường như hiện diện khắp nơi, nhưng không nhiều cuộc hôn nhân tan vỡ vì nó. Nếu cuộc hôn nhân tiếp tục, những người trong đó có hạnh phúc không? Có người nói, chỉ cần bạn suy nghĩ cởi mở thì có thể hạnh phúc, nhưng đó không gọi là hạnh phúc mà gọi là quên đi. Bạn không còn là người tình thân thiết trong lòng cô ấy nữa. Bạn chỉ là cha của một đứa trẻ và một đứa con, đối tác trong hôn nhân. Vào lúc lừa dối, tình yêu không còn nữa. Vào thời điểm đó, người bạn đời của bạn thực sự đã thua một người ngoài hôn nhân. Thất bại này không có nghĩa là đối tác của bạn yêu người kia nhiều hơn, cũng không có nghĩa là anh ấy tốt hơn bạn. Nhưng vào lúc này, người đàn ông của bạn đã chọn bạn và giữa hai người không còn tình yêu nữa. Dù kẻ lừa dối đã quay lại, nhưng lần trở lại này không phải vì tình yêu mà chỉ là cân nhắc đi hỏi lại những ưu nhược điểm. Có lẽ anh trở về sẽ có lợi hơn, dù sao anh cũng đã có vợ con rồi. Chỉ cần phủi bụi và tiếp tục cuộc sống của bạn. Tất nhiên, không loại trừ trường hợp người ngoài hôn nhân không muốn ở bên anh nên hoặc cân nhắc lợi hại hoặc không có lựa chọn nào khác. Trong trường hợp này, nói về hạnh phúc của hôn nhân hay hạnh phúc của tình yêu không còn tồn tại nữa. Chỉ là cuộc sống này có lẽ vẫn còn có thể vì đôi bên vẫn cần nhau. Hãy thử tưởng tượng, nếu một bên trong cuộc hôn nhân cảm thấy bên kia hoàn toàn vô nghĩa thì họ thực sự sẽ không ly hôn sao? Và hầu hết họ đều không vui. Loại rạn nứt này luôn nằm trong trái tim của nửa kia. Trái tim anh ấy sẽ rất đau đớn và anh ấy sẽ thường xuyên nghĩ về điều đó. Mặc dù mỗi cuộc hôn nhân đều có những vấn đề khác nhau nhưng vấn đề nguyên tắc thực sự có tác động lâu dài đến các bên liên quan. Hôn nhân gian dối giống như một tấm kính vỡ, dù có dán lại cũng vẫn có vết nứt. Một số người thậm chí còn chia tay sau vài năm vì vấn đề này. Nếu hôn nhân có vấn đề, bạn nên chủ động vứt bỏ 3 thứ để tăng thêm sự nồng ấm cho mối quan hệ. Khi một cặp đôi yêu nhau, sự lãng mạn, ngọt ngào chỉ tồn tại nhất thời, trong khi những nhu cầu thiết yếu hàng ngày sẽ tồn tại suốt đời. Có thể nói hiếm có ai có thể giữ được sự ấm áp, ngọt ngào của tình yêu trước hôn nhân trong những chuyện vặt vãnh thường ngày. Lòng người sẽ thay đổi, tình cảm sẽ hao mòn đi niềm đam mê. Nếu không cẩn thận, hai người từng yêu nhau sẽ nhìn nhau rồi chán nhau nên bị nghi ngờ và cuộc hôn nhân của họ gặp khủng hoảng. Nếu cả hai người đều nhận thức được vấn đề, chỉ cần họ có thể bình tĩnh, giao tiếp và giải quyết thì tình thế vẫn có thể đảo ngược và khôi phục lại trạng thái ban đầu. Một khi không ai từ chối ai và cố gắng hết sức để đối mặt với nhau thì cuộc hôn nhân không còn là tan vỡ. Người thông minh biết rằng hôn nhân cần có sự quản lý. Một khi có chuyện gì đó không ổn, họ sẽ chủ động từ bỏ 3 điều, lùi lại một bước, chừa khoảng trống và để hạnh phúc sống trong đó. Điều cấm kỵ nhất trong hôn nhân là phàn nàn. Mọi người đều muốn sống một cuộc sống tốt đẹp và mọi người đều có sự phù phiếm và so sánh. Nếu những tâm lý này được sử dụng tốt, chúng có thể truyền cảm hứng cho tinh thần đấu tranh. Nếu sử dụng không đúng cách, họ sẽ so sánh ngày của mình với ngày của người khác. Càng nhìn vào hạnh phúc của người khác, họ càng cảm thấy người bạn đời của mình thật bất tài, không mang lại hạnh phúc cho họ. Khi thấy người khác mua nhà, ô tô, tôi phàn nàn rằng gia đình tôi vẫn đang phải đi thuê. Thấy chồng người khác lương cao, họ phàn nàn chồng mình không có khả năng thăng tiến, hỗ trợ. Dù thấy con người khác học giỏi nhưng bạn vẫn phàn nàn về ghen xấu của chồng. Những lời nói tiêu cực này khiến bất cứ ai nghe thấy đều cảm thấy khó chịu. Điều gì sẽ xảy ra với người bạn đời ngày đêm cùng bạn, đặc biệt là người bạn đời từng rất yêu thương bạn?
Nó sẽ chỉ khiến tình yêu co lại và thậm chí biến mất trong những lời phàn nàn của bạn. Phàn nàn sẽ không giải quyết được vấn đề mà còn phản tác dụng. Hạnh phúc của mọi người đều đạt được nhờ làm việc chăm chỉ, không phàn nàn và phải từ bỏ phàn nàn. Điều chúng ta nên làm là lấy hạnh phúc của người khác làm mục tiêu thúc đẩy. Chỉ khi vợ chồng cùng nhau làm việc thì chúng ta mới có thể ổn định được sự hòa thuận và hạnh phúc trong gia đình. Tôi thường nghe hàng xóm cãi nhau vì những chuyện nhỏ nhặt. Vợ tôi nhờ chồng giặt quần áo. Khi giặt quần áo cô ấy nói không sạch nên bảo chồng nấu ăn. Khi ăn, cô nói đồ ăn mặn hoặc nhạt. Cô lại làm ầm lên rằng chồng không kiếm được tiền nên việc nhỏ cũng không làm được. Người chồng sẽ phàn nàn vợ lười biếng, không chăm sóc con chu đáo, không quan tâm đến việc học của con, khiến thành tích học tập của con đứng cuối lớp. Cứ như vậy, hai người suốt ngày trách nhau không tốt, không bao giờ nghĩ tới việc giải quyết những vấn đề này như thế nào. Điều kỳ lạ là việc học tập của trẻ không hề phải chịu đựng cảnh cãi vã suốt ngày. Đổ lỗi sẽ chỉ làm mâu thuẫn thêm sâu sắc, ảnh hưởng đến sự hòa thuận trong gia đình, ảnh hưởng đến quan hệ vợ chồng, thậm chí ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của con cái. Mỗi lời buộc tội phát ra từ miệng bạn đều tạo ra hiệu ứng cánh bướm, ảnh hưởng xấu đến mọi người trong gia đình. Thay vì làm như vậy, kiểu hạ thấp này làm tổn thương cảm xúc và gây tổn hại nghiêm trọng đến sự tự tin của một người. Nếu không tốt cho hôn nhân sẽ chỉ khiến hai người ngày càng xa nhau, không còn ham muốn giao tiếp, sẻ chia. Có câu tục ngữ rằng, không vứt rác trên tay thì làm sao rảnh tay ôm lấy hạnh phúc. Trong hôn nhân, những lời phàn nàn, tố cáo, coi thường giống như ba đống rác phải vứt đi, để không gây rắc rối cho hôn nhân và giúp mối quan hệ vợ chồng ngày càng tốt đẹp hơn. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe, xin chào và hẹn gặp lại.